Nam Mô A Di Đà Phật. Buổi sáng hôm nay chúng con đã được Sư Phụ Thượng tọa Thích Thanh Lâm, trụ trì chùa Bầu Phật Quang Từ chùa Bảo Sơn đã quang lâm pháp tòa để truyền trao giới pháp bát quan trai giới tu tập xuất gia một ngày một đêm gieo duyên, và được lắng nghe thời pháp thoại của Sư Phụ để sách tấn đồng tu đạo tràng và định hướng tương lai lâu dài. Thì Sư Phụ sẽ giảng bộ Phật học phổ thông cho các đồng tu, các Phật tử xa gần. Giờ đây chúng ta y giáo phụng hành theo lời dạy của Sư Phụ. Chúng ta cùng nhất tâm niệm Phật, lễ Phật cộng tu một thời. Sau đó chúng ta thọ chay. Các cụ thật hoan hỷ, đại chúng trang nghiêm. Chúng ta dành tặng nhau một tràng vỗ tay ạ. Vỗ tay thật to hơn nữa. Chúng vẫy tay chào. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. Thỉnh đại chúng xá. Đại chúng xoay đối mặt. Hoan hỷ quá, cụ nào không xin. Đại chúng sẽ đối mặt đồng hoan hỷ xá. Đại chúng hướng về ban Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà.
Phật.
Amen.
Xin chào các đồng tu online, chúng con xin nghỉ xuống chai đường. A Di Đà Phật.